Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 137, sau khi La Phong bước vào thí luyện tháp, rất nhanh, anh ấy cùng những thiên tài đã nhanh chóng vượt qua tầng thứ tư. Cứ thế, La Phong chọn những con huyết ma mãnh mã để làm đối tượng thí luyện của mình, khác hẳn với những người khác. Cũng vì vậy mà lúc này, những thiên tài đều đã sớm lọt vào top 10, còn La Phong, anh ấy vẫn ở khá xa trên bảng xếp hạng. Tuy nhiên, cho dù là như thế, bằng vào đẳng cấp của mình, La Phong cùng những nhân vật tâm điểm vẫn băng vượt qua tầng thứ 6. Sau đó, tất cả đến với cửa ải cuối cùng, đó chính là cửa ải thứ 7, La Phong phải vượt qua huyết ma mạnh mã với sức chiến đấu cường hãn hơn rất nhiều. Tuy nhiên, cho dù huyết ma mạnh mã có số lượng lớn, thế nhưng anh ấy vẫn có thể vượt qua, mặc dù có hơi khó khăn một chút. Tiếp theo, sau khi tòa thí luyện đầu tiên kết thúc, La Phong liền được truyền tống tới tòa thí luyện tháp thứ 2 và bắt đầu ở tầng thứ nhất. Lần này, đối thủ mà La Phong phải chiến đấu chính là yêu thú cửu đầu mãng xà. Ở tầng thứ nhất, La Phong cùng mọi người gặp phải nó cũng có chút bất ngờ. Tuy nhiên, tất cả vẫn băng về phía trước mà không gặp nhiều trở ngại. Tuy nhiên, thử thách chính là ở cửa tầng thứ 7. Lần này, đối thủ của mọi người chỉ là duy nhất một con cửu đầu mãng xà mà thôi. Tuy nhiên, cho dù là Bá Lan cũng gặp không ít khó khăn. Từ dưới mặt nước, rất nhanh, một con cửu đầu mãng xà khổng lồ đã liền hiện lên rồi phóng thẳng về phía hắn ta, khiến Bá Lan phải mau chóng lùi lại. Còn La Phong, đối diện với cửa ải khó khăn này, anh ấy cũng trải qua một cuộc chiến hết sức khốc liệt, thậm chí là nguy hiểm. Tuy nhiên, cho tới cuối cùng, bằng vào sức mạnh của mình, La Phong vẫn có thể nhanh chóng vượt qua cửu đầu mãng xà vương và giành chiến thắng. Cứ thế, La Phong đã qua thí luyện tháp tòa thứ 2. Kế tiếp, La Phong cùng mọi người lại được truyền tống tới thí luyện tháp tòa thứ 3. Lần này, đối thủ mà La Phong phải đối mặt chính là chiến sĩ Đà La tộc. Rất nhanh, khi cảnh tượng biến đổi, trước mắt La Phong liền hiện lên rất nhiều hư ảnh của chiến sĩ Đà La tộc. Ngay sau đó, bọn họ đồng thời tấn công về phía La Phong. Cứ thế, La Phong lại trải qua một hồi khổ chiến hết sức quyết liệt. Tuy nhiên, anh ấy cũng nhanh chóng vượt qua từng tầng và bước đến tầng thứ 7. Và tất nhiên, cuộc chiến với La Phong cũng là không dễ chút nào. Thế nhưng cho dù là như vậy, chiến sĩ của Đà La tộc cũng không thể cản bước được La Phong. Tiếp theo, La Phong lại đến với tòa thí luyện tháp thứ 4, tầng đầu tiên đó chính là sinh vật kỳ dị vũ trụ phi thư. Lần này, xuất hiện trước mắt La Phong chính là hàng ngàn hàng con sinh vật kỳ dị với hai cánh sau lưng mình. Và rất nhanh, La Phong đã phải lao vào cùng đám sinh vật này chiến đấu. Tuy nhiên, đám sinh vật đông đảo này vẫn không làm khó được La Phong. Cứ thế, anh ấy vượt qua nó và đến với tòa thí luyện tháp thứ 5. Lần này, La Phong phải vượt qua khối lỗi của tộc cơ giới. Tới đây, đối thủ của La Phong là khá đặc biệt. Tuy nhiên, 6 tầng đầu tiên, thử thách với La Phong là không nhiều. Thế nhưng sau đó, khi đến tầng thứ 7, thử thách của La Phong là vô cùng lớn, anh ấy phải rất vất vả mới có thể may mắn vượt qua. Tiếp theo, La Phong đến với tòa thí luyện tháp lần thứ 6. Lần này, đối thủ của anh ấy chính là tinh không cự thú. Ở vòng này, La Phong dĩ nhiên là gặp khó khăn lớn nhất từ trước tới giờ. Tuy nhiên, La Phong cùng mọi người vẫn phải cố gắng vượt qua. Trong lúc đó, ở các nơi khác, những cuộc chiến khốc liệt cũng diễn ra. Có thể nói, cuộc chiến là hết sức kinh khủng. Tuy nhiên, tới tầng thứ 7, bằng vào sức mạnh của mình, những thiên tài mạnh nhất rốt cuộc cũng vượt qua tinh không cự thú vương và đến với tòa thí luyện tháp cuối cùng. Mặc dù vậy, trước khi bắt đầu, bên trong tòa thí luyện tháp, một thanh âm rất nhanh đã vang lên nói: trong thí luyện tháp, dựa theo tỷ lệ mà chủng tộc mẫu xào đã giảm thực lực xuống để thích ứng với người thí luyện. Nghe vậy, La Phong nhìn về phía trước thì thấy xung quanh nơi này biến đổi nhanh chóng. Nhất thời, hàng ngàn hàng vạn con chủng tộc cũng xuất hiện. Tới đây, La Phong sợ hãi, anh ấy nhớ tới quả cầu thần long giá, nguyên lai nó lại là mẫu xào, một mẫu xào có thể thai nghén hàng vạn chủng tộc để đủ thấy nguy hiểm cho địa cầu. Hít sâu một hơi, La Phong nhanh chóng nhìn đám chủng tộc xung quanh. Rất nhanh, anh ấy đã liền lao về phía đám chủng tộc và công kích nó, chỉ trong giây lát đã có hàng trăm con ngã xuống. Cứ thế, La Phong công kích trong cơn cuồng bạo, đi tới đâu, đám chủng tộc liền bị rơi tới đó, có thể nói tình huống là vô cùng kinh khủng. Tuy nhiên, sau khi dọn dẹp đám chủng tộc, bất chợt ở vị trí trung tâm, quả trứng có hình dáng quỷ dị kia lại bất chợt vỡ ra để lộ ra hình dáng một mỹ nhân quỷ quái, đó chính là Mẫu Hoàng. Vừa xuất hiện, cô ta đã liền dùng công kích tinh thần đánh thẳng vào đại não của La Phong, khiến anh ấy chỉ có thể lẩm bẩm nói. Không ngờ bị cô ta tấn công tinh thần lại khiến mình hoảng sợ như vậy. Thế nhưng vẫn chưa hết, ngay khi đòn công kích đầu tiên chấm dứt, đòn công kích tinh thần thứ 2 lại tới. Nhất thời, nó liền khiến La Phong rơi vào hôn mê, cho dù những thanh âm của Ba Tháp gọi La Phong thế nào, anh ấy vẫn không hồi đáp. Và liệu rằng ở cửa ải này, La Phong sẽ phải làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Tập 138 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!